Chờ lên vô khóa nên không. That's good. You just join the camera here and then you just do for your candle. Yeah, for your candle over there. See? Nice. Xỏ keo là mẹ đâu thị. Qua thì bọn xỏ keo đâu thị. Muốn được qua keo tiểu cái hâu keo là đồ của được luôn. Thì ông Thanh chấp hơi dễ đó. Qua tiểu đâu con Thanh chấp hơi dễ nó hâu keo luôn. Vui đang.
many boats. You know, one day we do like this one about 180 people for one night we do. 180. A lot. Đi ra đông thôi. Ở dưới đây anh. No, we can go there because there we have a stop already. Okay. We just drive for you only 20 minutes, you know. Chờ lên, chưa khóa lên nó ngủ. Cái xúc, nó đạp cái lái nữa, không được. Cái còn dưới gió này trừ thỏa cho nên chứ được. Đạp cái lái nữa, nó gắn cho phải. Tát hết trơn nào mơ. Tát hết trơn. Tát hết cho bạn. Đó, ranh trừ về cái xúc dầu hết của nó tát con đèn đó. See, very scared. Oh, we see. No problem. There's no problem. I just do slowly for you. Don't worry. We not go very quick for you. We go slowly. Don't worry. Okay,